có gì được đấy cái con này. Nhiều đất nhiều bùn quá nhỉ ông nhỉ? Bao nhiêu năm luôn. Toàn tôi phát đây. Ở đâu xem, cái này có mua được không cháu? Lốt phải chỉ ấy. Xong rồi sao? Thử đề xem nó có lên không? Ở đâu thì về. Nè, không lên rồi không ạ? 2 triệu ông bán luôn. Để lâu một ngày nó cũng tăng một đi thôi. Đâu ông để trên con sàn. Các cái đơn đâu lắm ông không đi rồi. Ông ơi sao ông hộ cháu để ra ngoài kia nhá? Được được. Đó, cái tay này. Đấy, rồi phải luôn. Ôi từ từ, đứng lại ông ạ. Cháu thử tiền ông nhé. Vâng. Hãy cho bút đâu? Đúng rồi, đúng tí rồi cháu ạ. Bánh à?
Ok, xe em có IC à? Alo? Anh ơi cho em hỏi anh có IC của xe mô tô hãng Suzuki không ạ? Anh có thể đến cửa hàng cho em nhé. Hiệp ấy ạ? Nhà ngay chỗ cổng làng luôn. Anh cái đổi không? Vâng. Thế cái của em ở Vâng. Của em bao nhiêu ạ? 120 không? Vâng, anh xin ra. Anh về đây. Vâng.